Rồi, xin chào các bạn ha, xin chào. Chúc mừng các bạn quay lại với cái kênh của mình. Thì như đã hứa thì hôm nay mình làm một cái video các bạn mà mình nói rất là kỹ về cái sensor horn ở trong cái động cơ Brushless DC ha, cho xe đạp trợ lực của mình. Thì cái lý do mà mình làm á, nó rất là quan trọng, tại vì có một cái người biết mình trên YouTube thôi, thì họ hỏi mình cái phương pháp đấu cái dây horn sensor, nhưng mà do ở xa quá, với lại cái phim đó lúc mà quay đó thì nó không có rõ, thì lúc đó bạn ấy đấu lộn cái đầu dây, các bạn ấy modify cái xe trợ lực lên tay ga ha, trợ lực mà của 7 Nhật lên tay ga, thì cuối cùng là bạn đấu lộn 5 cái dây horn sensor đây ha, thì nó làm cho cái động cơ nó không có chạy được cái tốc độ cao nhất của nó được các bạn, thì coi như là nó không thành công ha. Thì cái vấn đề nằm ở chỗ là với lý do là mình không có đủ cái hiểu biết về cái horn sensor là gì, do đó mình không có đánh giá được cái dây nào là dây horn sensor và dây nào là dây nguồn cấp cho nó các bạn. Mà từ cái mà mình không có hiểu nó thì mình nhìn vô cái mạch, hoặc là mình đánh giá không có đúng những cái đầu dây, thì khi mà các bạn coi kỹ cái video của mình, các bạn hiểu về cái horn sensor như thế nào và cái cách thức nó sắp xếp trong cái động cơ như thế nào, thì lúc đó các bạn không có cần màu dây nữa các bạn. Nó ra 5 màu dây đúng không, thì mình không có cần màu dây, mình vẫn có thể nhìn vô cái mạch ở trên cái động cơ, mình có thể đoán được là cái dây nào là cái dây nguồn cấp cho horn sensor và dây nào là 3 sợi dây horn sensor các bạn ha. Thì đầu tiên á, mà để đi đến cái chuyện mà để mà hiểu được cái horn sensor là gì, mình cố gắng mà đi chậm, rất là chậm, mà mình hướng dẫn cho những bạn mà coi như là không biết gì về điện và điện tử, để mà mình hiểu được là cái horn sensor là gì. Thì đầu tiên mình muốn đi tới cái phần lý thuyết nhanh để cho các bạn hiểu là cái horn sensor á, là nó đi từ một cái, nó gọi là cái nguyên lý horn mà người ta tìm ra là như vậy nè các bạn. Người ta có một miếng kim loại, một miếng kim loại vuông vậy thôi, thì người ta cho một cái dòng điện chạy qua đây, dòng điện nha, dòng điện chạy qua đây, thì cái electron nó vẫn chạy, nó đổ. Khi mà có dòng điện này, electron nó đổ đi các bạn ha, nó đổ từ bên đây qua bên kia bình thường. Electron có điện tích âm, thì cái chiều dòng điện thì dòng electron sẽ đi ngược lại chiều dòng điện. Cái đó là mọi người đều biết. Thì nhưng mà trong cái trường hợp mà họ đưa một cái 500, đưa một cái 500 cực nam cực bắc vô đây, đã đưa vô, thì cái electron nó bị dịch chuyển đi các bạn, nó bị hút về một phía thì làm sao? Thì trong trường hợp đó thì electron nó bị hút vào hai bên này nè, bên đây hết. Còn bắt đầu ở đây mang cực tính, nó đổ vào đây, bên đây mang cái cực âm, và phía bên đây là những cái điện nó có mang tính dương ở đây các bạn, dương đây. Thì lúc đó thì sao? Lúc đó nó có hiện tượng horn xảy ra, là mình đo điện áp ở đây, nó có một cái điện áp mà, và đây là điện dương và đây là điện âm. Thì dựa vào cái nguyên tắc này mà người ta làm phát triển ra một con sensor horn. Thì con sensor horn nó gọi là IC horn, đúng không các bạn? Tại vì thật ra bên trong nó chỉ không có đơn giản vậy đâu, nó không phải có cặp cực vậy không, mà nó trở thành vậy nè các bạn. Thì từ cái miếng horn, nó gọi là kiến kim loại horn của mình, thì mình cấp nguồn vô đây, cộng trừ ha, cái này gọi là VCC ha các bạn, cái này trừ nè. Thì lúc đó người ta đưa vô cái hệ thống khuếch đại các bạn, đóng chung vô đây. Cái này nó gọi là con op amp nha các bạn, mạch khuếch đại. Thì lúc đó là nó đi ra, nó kết cho một cái con transistor các bạn. Có thể đây có một cái điện trở các bạn ha. Rồi đây VCC luôn. Đây cái chân ao nè. Các bạn thấy không, thấy rõ không? Thì cái lúc đó nguyên cái bộ này nè, âm với âm mà dương nối với dương rồi, thì nó đóng gói cái con IC này, nó ra như vậy nè các bạn. Nó là chân ao, chân VCC và chân ground. Đó các bạn, 3 chân. Đó, thì các bạn hiểu không? Cái này thì mình không nói nhiều, cái này là vấn đề về điện tử, nhưng mà vấn đề ta đóng gói là vậy, còn cái hiệu ứng là cái hiệu ứng horn. Rồi, cái đó là lý thuyết. Rồi bắt đầu, bây giờ mình sẽ đi đến cái con horn sensor thực tế nè các bạn. Đây, một cái bộ horn sensor thực tế, các bạn nhìn rõ không các bạn? Nhìn rõ ha. Đó, mình lắc để cho các bạn nó focus lại cho mình. Focus lại thì các bạn thấy là đúng không? Trên cái mạch này nó có 3 horn sensor, 3 horn sensor. Thì cái bộ này nó rất là rẻ cho các bạn. Thì dây nguồn nè, nó ký hiệu cho mình là cộng, trừ, các bạn thấy rất là rõ, để cho mình chỉ cho các bạn coi. Cộng, cộng này, trừ, A, C, B, A, các bạn thấy không? Thì đúng vậy, khi mà có một cái 500 mà đưa gần nó, đưa trực tiếp cho nó, thì nó sẽ kích ra cái đầu ao các bạn. Thì để làm được cái chuyện đó thì mình làm một cái thực tế, mình đưa nguồn 5V vô hai chân này các bạn, và mình sẽ đo cái đầu ra của chân C khi đưa 500 vào, thì các bạn sẽ thấy cái cách nó hoạt động ha. Rồi bây giờ để mình đấu nè, đây là nguồn
Rồi đây các bạn, thì cái mạch đấu xong ha. Thì các bạn để ý nè, cái đồng hồ này mình để mức độ volt DC ha. Thì đây là nguồn 5V. Ở đây á, đầu ra của chân con sensor C nè, thì mình đấu vô cực âm nha các bạn. Rồi mình để cái dây nó dài quá. Rồi cái dây dương á, cái đầu dương á thì mình đặt tại cái đầu ra của nguồn 24V. Thì các bạn coi nè, bắt đầu mình đưa cái 500 ha, mình đưa 500 vô cái ngay chỗ hole sensor các bạn coi, không có gì hết. Lý do là cái cực sai. Đây đó là 5V nè các bạn, thấy rõ ha, đồng hồ 5V nè. Rồi thấy ra về 0V vô 5V nha các bạn. Còn cái cực không đúng của nó là nó không có làm cho cái điện áp ra nó thay đổi rồi các bạn. Cái lý do nó nằm chỗ này nha các bạn, mà nói là chỗ này. Lý do là khi mà các bạn đưa cái 500 vô không đúng cực á, tại vì mình đo hai đầu, nó ra hai đầu nhưng mà họ lấy một đầu ra thôi, đầu ra phía âm thôi, ví dụ vậy. Thì lúc đó là do cái cách họ lật cái khuếch đại và cái cách họ lấy ra một đầu phía bên đây, thì đưa cái cực kia cho nó không có đẩy, nó không có tín hiệu ra được ha các bạn ha. Rồi các bạn thấy không, cái đó là cái lúc mà mình test cái con sensor thực tế. Rồi bây giờ bắt đầu mình test ở trên cái động cơ các bạn ha. Rồi giờ mình đấu xong rồi các bạn. Thì ở đây các bạn coi ha, nguồn 5V mình cấp vô dây đen với dây đỏ là cấp nguồn cho hole sensor. Rồi cũng như nãy thì cái đồng hồ mình sẽ đo đầu dương là điện dương ở đây, còn đầu âm thì mình sẽ đo cái đầu hole sensor đây ha các bạn ha. Đầu hole sensor của cái dây màu vàng đó, các bạn coi mình đấu vậy ha, rõ ràng ha. Rồi ở đây đồng hồ đó. Thì các bạn coi là khi mà mình quay cái đồng hồ, mình quay thì giá trị đồng hồ nó chỉ nè rất là rõ ha, bạn coi ha, xoay nè đó. Thì khi mà con sensor mà cái cực của con 500 ở ngay nó thì nó sẽ có 5V, nhưng mà tới cái 500 kế bên các bạn, cái 500 kế bên là nó là cái 500 ngôi cực thì nó không có lên, tại vì ở trong đây là những cái cực tính nó nam bắc thì nó chỉ có một cực nó lên thôi các bạn. Đó mình lắc tiếp nè thì nó lại là 0V ha, lắc nhẹ một cái đó là nó 5V đó, có vị trí nó 5V đó, 5V, lắc cái nữa, lắc nhẹ thôi, tại vì nó rất là nhiều cặp cực ở trong các bạn ha. Các bạn thấy không, thì cách làm việc của con sensor khi mà các bạn quay rất là nhanh thì nó ra những cái xung hình vuông nó đưa về, mà ba con nó đưa về thì nó lệch nhau 120 độ trong không gian. Rồi các bạn ha, thì nhờ cái cách mà mình biết được cái con hole sensor nó hoạt động như thế nào á, thì mình rất là dễ dàng mình nhìn vô ha, mình nhìn vô cái bo mạch ở trên nó sẽ ký hiệu tương đối giống như vậy ha, các bạn sẽ đoán được. Rồi cái cách thứ hai á, là các bạn sẽ dùng cái mạch này, cái mạch mà test này mình đã hướng dẫn rồi. Các bạn nào mà chưa có coi cái video mà hướng dẫn xài cái bộ test xe điện mà mình hướng dẫn trong cái video trước thì các bạn tìm coi lại, mình hướng dẫn rất là kỹ. Thì đối với cái bộ này thì các bạn đơn giản lắm, các bạn chỉ cần cắm đoán được 2 dây nguồn, các bạn cấp 2 dây nguồn vô dây đỏ với dây đen thôi, còn các dây còn lại các bạn cứ cắm vô đây. Khi mà các bạn xoay cái bánh xe thì cái đèn đây nó chớp nè các bạn, đèn hon nè, nó ghi hon A, hon B, hon C là nó chớp tương tự ha. Đó thì nó chớp thì nó mới đúng, còn nếu nó không chớp, nó không phải là cái chân dây hon đâu các bạn. Chỉ cần 3 chân các bạn cắm từng cái cho các bạn sẽ biết 3 dây hon, rất là đơn giản. Thì ở đây mình cũng xin hết, cái video nó cũng khá dài rồi, thì mình cũng mong rằng nhờ cái đó mà các bạn có thể tự mình đoán và đánh giá được cái nào là chân hole sensor và chân nguồn ha. Thì cái đó là nhờ cái hiểu biết là cái hole sensor nó làm việc như thế nào thì mình có thể tự đánh giá rất là đơn giản, dùng đồng hồ gọi là đồng hồ vạn ngang để đưa nguồn 5V vô, hoặc là dùng cục pin đưa vào cũng được. Thì mình sẽ có thể xác định được là ba dây hole sensor và hoặc là dùng cái bộ đa năng này mình đã hướng dẫn rồi. Thì các bạn cứ coi cái video trước của mình lại để các bạn nắm được cái vấn đề các bạn ha. Thì chúc các bạn thành công. Cảm ơn.